Các bạn đây nè các bạn, đây là cái thành phẩm mấy cái này của mình ha. Đó, các bạn thấy không? Cái dưa cải nó màu vàng tự nhiên nha các bạn. Ha. Nó bữa nay nó đã thấm chua vừa ăn rồi đó các bạn. Cái này thì các bạn có thể 3 ngày Tết ha. Thì các bạn có thể ăn với lại dưa kiệu với lại thịt kho rồi đó các bạn. Ha. Giờ các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì mời tất cả các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Mời các bạn. Các bạn, hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn là cái món là cải làm dưa ha. Thì cải thì mình mua nè các bạn. Mình mua 4 cây cải này thì hơn 2 kg ha. Đó, cải người ta đã ngâm, người ta đã phơi nắng cho mình đó các bạn. Ha, người ta chặt, người ta phơi cho mình nó héo héo như thế này nè. Đó. Giờ mình đây là 4 cây cải ha, mình chưa có rửa các bạn. Lát nữa mình đã phơi héo như thế này rồi mình mới đem rửa ha. Thì tiếp theo thì mình sẽ có đây là 60g muối nha các bạn. Thì các bạn mình mua cái này là 2 kg 2 kg 7 2 kg 8 gì đó các bạn. Đây là mình sẽ có đây là 100g đường phèn nha. Với lại một ít gốc có hành nè các bạn. Mình để lên vô mình muối cho nó thơm ha. Rồi bây giờ mời các bạn sẽ vô làm cùng mình nha. Rồi bây giờ trước tiên mình sẽ đi rửa cải nha các bạn. Các bạn lựa ra rửa thì các bạn cứ tách nó ra như thế, rửa như thế này nè, rửa từ bẹ các bạn, tại vì ở bên trong của nó rất là dơ đất không rồi các bạn. Rồi những cái mặt này, những cái gốc nè mình sẽ cắt bỏ luôn ha. Các bạn cắt cho nó sát như vậy nè. Mình rửa từ lá luôn nha các bạn, để nó bên trong nó có đất hay là sâu gì đó thì mình sẽ rửa cho nó thiệt là sạch luôn. Các bạn thấy không, trong này nè rất là dơ đất không à. Các bạn rửa cho nhiều nước đó nha, cho nó thiệt là sạch. Mình đã rửa sạch hết rồi nè các bạn. Các bạn thấy không? Đó. Bây giờ bắt đầu mình sẽ đem đi trụng nó nha. Rồi các bạn chuẩn bị cho mình một cái nồi nước nóng nha các bạn, nước sôi á ha. Giờ mình sẽ thả đi mình trụng nha. Các bạn chỉ cần trụng cho cái phần lá cải của mình nó héo là được. Rồi như thế thì các bạn trụng gì nè, rồi thì các bạn vớt ra. Các bạn trụng vậy thì các bạn vớt ra rồi các bạn để ra một cái gỗ ha, để cho nó ráo nước các bạn. Đã trụng xong hết rồi nè các bạn ha. Thì trong khi mà mình đợi cải của mình nó nguội lại ha, cho nó nguội và nó gõ thiệt ráo nước đó các bạn, thì mình sẽ mình sẽ đi nấu nước muối nha. Rồi bây giờ mình bắt một cái nồi lên, mình đã lường 3 lít nước rồi nè các bạn. Bây giờ bắt đầu mình sẽ cho muối với lại đường vô luôn ha. Rồi đây là 60g muối đó các bạn, và 100g đường phèn ha. Nhưng mà 100g thì mình để hết luôn các bạn. Rồi bây giờ thì mình sẽ đun cho cái nồi này nó sôi lên nha.
Nồi nước muối của mình nó đã tan hết đường với lại muối rồi đó các bạn. Các bạn nấu cái nồi nước này ha. Nước muối thì mình không cần cho nó sôi nhiều quá, chỉ cần nó vừa sôi lên là được. Trong khi mà mình đợi cái nồi nước muối này cho nó khô, nó nguội ha, thì mình sẽ đi xấp cái phần cải vô trong chậu nha các bạn. Rồi mình đã chuẩn bị đây là một cái chậu này hết các bạn. Đó. Thì mình sẽ xấp cái phần cải của mình, giờ nó đã ráo nước rồi, giờ mình sẽ xấp nó vô. Các bạn xấp như thế vô ha. Rồi thì mình sẽ rải cái phần củ hành này của mình vô nè các bạn. Cái phần củ hành này thì cái phần gốc hành này các bạn, chủ yếu mình để vô đây cho nó thơm ha, với lại cho nó mau chua hơn đó các bạn. Rồi bây giờ thì mình chỉ cần để nước vô nữa là để cái phần nước muối mình nấu hồi nãy á các bạn, mình nấu á, để vô nữa là xong rồi đó các bạn. Khi mà cái nồi nước muối của mình nó đã nguội ha, bây giờ thì mình sẽ lượt nó nha các bạn. Các bạn lượt cái bụi, cái cặn của nó bỏ ha. Rồi bây giờ thì mình đã lượt xong rồi ha. Cái thau nước của mình nó rất là trong luôn. Giờ mình sẽ chế vô cái chậu dưa cải của mình nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ chế nó vô. Các bạn chế cái nước này vô ha, cho nó ngập cái cây dưa cải của mình đó các bạn. Đó. Thì các bạn sẽ lấy một cái miếng lá chuối ha, thì các bạn sẽ đậy lại. Và mình dùng cái gì cho nó nặng thiệt nặng á các bạn, mình sẽ đè nó xuống ha. Vậy đó. Rồi cái này thì các bạn để khoảng 4 ngày ha, là nó thấm rồi đó các bạn. Bạn cứ lấy cái gì cho nó nặng thiệt nặng thì các bạn cứ đè nó xuống cho nó, cái dưa cải của mình đó, cho nó ngập vô trong nước luôn nha. Các bạn đừng có để cho nó không có nước thì nó sẽ không có thấm, và cái cây dưa cải của mình nó sẽ không có ngon. Giờ cái món dưa cải cái dưa cải này của mình ha, mình đã làm được 3 đêm rồi đó các bạn. Giờ mình sẽ dỡ nó ra coi nó như thế nào nha. Các bạn thấy không, những cái cọng hành của mình nó vẫn còn trắng nè các bạn. Những cái đuôi này thì nó cũng đã ngả màu vàng chung với lại dưa cải của mình luôn rồi ha. Giờ mình vớt dưa cải lên coi nó như thế nào nữa các bạn. Đó, các bạn thấy không, một vàng vàng tự nhiên rất là đẹp luôn. Bữa nay nó đã chua rồi đó các bạn, nó lên màu rất là thơm, nó thấm hết rồi nè các bạn. Các bạn thấy không? Đó. Những cái bắp cải ở trong của mình nè các bạn ha, các bạn thấy nó thấm trắng hết trơn rồi nè, nó thấm trắng trong luôn đó các bạn. Cái này là để dành chấm thịt kho đồ ha, rất là ngon các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo ha.